Thiệt đó, dì Hà nói với tao hết rồi. Thì ra mày sợ làm bể chuyện trước mặt ba má tao, thà là bỏ nhà đi. Nhưng mà mày đi đâu cả đêm vậy? Tại sao mày trong nhà của tao? Có bảo mà, địa thế nhà của mày lại thấp, nên tao tới coi có thể giúp gì không. Hơi yên tâm, dì Hà không sao. Tao ở đây với dì cả đêm, bây giờ đang ngủ trong phòng. Cảm ơn. Mày đừng khùng mà, tao coi chừng nhà giùm mày. Mày cua mặt cho kỳ giùm tao. Hai đứa mình chuyện gì cũng phân nữa. Vô coi má của mày đi. Hả? Tao về. Bye bye. Niệm Trung. Mà Nhiếp Khải đâu? để kêu nó về nhà. Nhiếp Khải chăm sóc má như má của nó. Con nợ của nó suốt đời trả không hết. Chuyện của violin Nhiếp Khải đã nói cho má biết. Má, xin lỗi má. Con không phải là cố tình. Niệm Trung, là má có lỗi với con. Má đừng nói vậy. Là con bất hiếu. Má biết con rất thích học âm nhạc, nhưng mỗi một người cũng đều có số mạng của họ. Con từ nhỏ đã không có ba, chuyện gì cũng phải cố gắng hơn người ta. Nếu không phải của con, dù con có miễn cưỡng, nó cũng không có theo con suốt đời đâu. Cho dù con kéo violin, kéo giỏi cách mấy đi nữa cũng có ích gì. Má muốn đi đâu? Ngày nào má không làm việc thì không có thu nhập, làm sao mà nghỉ ngơi. Nhưng sức khỏe của má. Cho dù má cực khổ mệt mỏi hơn nữa, má cũng phải tiếp tục chống đỡ. Má không biết cái gì hết. Má chỉ hy vọng tương lai của con có thể thi vào đại học để rạng rỡ mặt mày. Con có biết không? Dạ cảm ơn. Cảm ơn. Trung à, để đây cho má được rồi. Con về đi học đi, coi chừng trễ. Đi đi. Nhưng mà má đừng quá cực nhọc. Thế mà thì nghỉ sớm đi. Má biết. Con đi học ha. Làm ơn cân giùm. Được, chờ lát. Con từ nhỏ đã không có ba, chuyện gì cũng phải cố gắng hơn người ta. Nếu không phải của con, dù con miễn cưỡng được đi nữa, nó cũng không theo con suốt đời đâu. Ơi, sao chưa xuất hiện vậy? Ai chưa xuất hiện đi? Thì Mạc Gia Kỳ. Nếu hôm nay tao kêu tên cổ thì cổ lập tức xuất hiện ngay, thì là một điểm tốt, chứng tỏ là tao bước gần tới thành công. Tao ngu lắm, có đúng không? Thôi bỏ đi. Thật sự là tao đang tự an ủi mình, luôn cả can đảm tỏ lòng cũng không có. Tao không thể học âm nhạc giùm mày nữa. Tại sao? Tao đã có nói rõ ràng với má của mày. Má tao không hy vọng tao học đàn. Tao không thể khiến cho má của tao đau lòng. Tao phải làm thế nào đây?
Đã viết xong. Hả? Được rồi. Làm gì? Tao nói cho mày biết, lần này là lần cuối cùng tao giúp mày. Mày biết không? Được, tao biết mà. Đưa mau lên. Đưa tao. Wow. Hay thiệt. Tao có chuyện phải về trước. Thế nè, chờ lát. Từ từ. Ký tên. Anh đã tới trễ. Cái đàn của anh đâu? Không phải lo viết thơ đến nỗi đã quên đem theo chứ. Con người của anh ngộ thiệt. Có chuyện gì muốn nói tại sao không trực tiếp nói với tôi? Không lẽ đối diện với giấy và viết anh mới có thể nói ra những lời trong lòng của anh? Bằng học mạc, cô đừng viết nữa. Thật ra tôi không phải là Nhiếp Khải. Nhiếp Khải là bạn thân của tôi, là người bạn thân nhất. Bởi vì ảnh không thích âm nhạc, cho nên tôi xưa nay đã học thế giùm cho ảnh. Hôm nay tôi tới đây không có chuyện gì nữa. Sư phụ, Hả? lá thư. Lá thơ này là của tôi viết cho cô. Tôi đã viết rất nhiều thơ. Anh kêu là Nhiếp Khải. Phải. Trong thơ tôi viết rất rõ ràng. Trước kia lúc luyện võ thuật tôi không có cơ hội tự giới thiệu, cho nên tôi... Những lá thư này là do anh viết. Ừ. Có lộn không? Viết cho tôi, luôn cái tên cũng viết sai. Không thể nào. Họ của cô là Mạc Phi, chữ Mạc. Gia đình chữ Gia. Chữ Kỳ là chữ Ngọc một bên. Kỳ lạ chữ Kỳ. Không phải à? Vậy tại sao lần nào anh cũng viết như vậy hết? Hả? Hi. Tôi nói cho cô biết, cái tên Nhiếp tôi không có chú ý, cho nên viết sai. Người học giờ âm nhạc giùm cho anh là ai? Hả? Sao cô biết Niệm Trung học âm nhạc giùm tôi? Vì tôi cũng có học âm nhạc.